Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Thì cái chủ đề hôm nay mà Thi muốn chia sẻ với tất cả mọi người đó là cái việc kinh doanh khách sạn ở Việt Nam hiện tại thì như thế nào, và thành phố Quy Nhơn của chúng ta thì có ổn không? Đó, thì có lẽ là câu chuyện này nó xuất phát từ việc đó là Thi có một lần Thi đi dạo biển đó mọi người, thì có một chủ khách sạn ở đây trò chuyện với một người bạn của mình. Thì người bạn hai cái con người này họ họ sở hữu hai cái bất động sản ở đấy chắc là khoảng 100 tỷ đó mọi người. Tuy nhiên thì họ ăn mặc nó rất là đơn giản luôn, thì cứ nghĩ họ là một người nhân công người nghề đi ra ngoài này rảnh rang tập thể dục thôi, rất là mặc đồ là sơ sài. Thì mình với ảnh con mình đi dạo gần gần đó, thì đột nhiên có người bạn hỏi là chị bán với cái khách sạn của chị chưa? Kêu đang đeo em, hồi trước nó 30 tỷ mà bây giờ nó chỉ còn cỡ 20 tỷ thôi. Đấy, vậy đây người bạn mới hỏi là chị bán chưa? Bán sao được em, riêng đất không đã 10 mấy tỷ rồi mà xây lên nữa, thì bây giờ bán 20 tỷ là lỗ đấy, chị đã nợ 20 mấy tỷ rồi. Đấy, thì có thể là chúng ta đã hiểu rằng là cái việc kinh doanh khách sạn ở Quy Nhơn của chúng ta nó đã bước vào một cái thời kỳ gọi là tương đối khó khăn rồi. Đấy, vì sao? Tại vì thứ nhất là hiện tại là cái mùa vụ này ở Quy Nhơn ấy là không có khách nhiều, mà nếu như chúng ta lại tiếp tục sử dụng một loại vay để duy trì, và trong cái tình hình bất động sản đúng như thế này thì chúng ta đang gọi là gồng lỗ á. Theo cái thống kê của Cview nha, Cview Hồ Treo ấy, thì họ thống kê rằng là cái mức độ lấp đầy phòng của các cái khách sạn ở Việt Nam mình ấy là tầm khoảng 40% thôi, và hồi phục khá là chậm so với lại các nước trong khu vực như Singapore, Thái Lan, Malaysia, Indo nha. Họ là thường thường 50 đến 75%. Đấy, Việt Nam mình thì 40%. Đó, thì có nhiều nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng này. Thì thứ nhất là khách của Việt Nam trước đây là thuộc về khách hàng của khu vực là Trung Quốc và Nga. Tuy nhiên thì những cái biến động về chính trị ở Nga, Ukraine và những cái suy giảm kinh tế ở Trung Quốc thì dẫn đến là cái lượng khách hàng này họ giảm rất là nhiều, đến Việt Nam họ giảm rất là nhiều luôn nha. Đó dẫn đến là cái khách sạn thì không có nhiều khách. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là khách hàng trong nước của chúng ta ấy, từ sau thời đại dịch thì bùng nổ của du lịch, tại vì chúng ta ở nhà rất là nhiều, dẫn đến là du lịch phát triển mạnh. Nên là riêng cái năm 2022 thì mọi người đã nghĩ là du lịch đã hồi phục và phát triển. Đó, thì nhiều cái khách sạn đã mọc lên. Nhưng mà khi mà đồng loạt đi thì số lượng phòng, số lượng căn của chúng ta nó không đáp ứng đủ, nhưng mà nếu rải đều ra thì nó lại dư giả rất là nhiều luôn. Nên dẫn đến là sau cái thời điểm đó thì bước ngay vào thời kỳ gọi là khó khăn của kinh tế, là mọi người thắt chặt chi tiêu và du lịch ít hơn hẳn luôn. Đó nên là cái lượng mà phòng ở các khách sạn 3 sao 5 sao lấp đầy của họ thì đôi khi nó chỉ còn 20% luôn. Đây là một cái thống kê trên VN Business nha mọi người, ở thành phố Hội An nha. Đấy, ở Đà Nẵng thì dọc cái con đường ven sông thì nó có thể lên tới 15 cái khách sạn họ đang bán, thì nó rất là áp lực. Đó, đã nói về vì sao cái lượng khách nó giảm đi. Thứ nhất là chúng ta vì cái nguồn khách du lịch giảm này, nguồn trong nước thắt chặt chi tiêu này, đồng thời là cái lượng mà đầu tư về các cái căn hộ khách sạn rồi các căn hộ du lịch nó nhiều lên quá, đột nhiên nó nhiều lên, và nó không có cái sự tổ chức gọi là bài bản nào, thì dẫn đến là giá cả nó loạn lên hết rồi. Người du lịch thì có người thì mạnh về marketing thì họ sẽ lấy được khách hàng. Đó là dung lượng không đổi thì sẽ có những cái khách sạn họ thu hút, bây giờ khách sạn họ không có được khách thì dẫn đến là họ phải gồng lỗ thì bán thôi. Còn một cái cơ hội đến cuối năm thì hy vọng rằng là cuối năm thì du lịch sẽ phát triển mạnh hơn và sẽ lấp đầy
ok hơn, nó là tầm khoảng 60-70%, thì trong mùa cao điểm thì lại đỡ hơn rất là nhiều so với việc là hiện tại chúng ta đóng. Đây hiện tại chúng ta đang đi trên đường Xuân Diệu của thành phố Quy Nhơn này. Đó, mọi người bắt đầu nhé, chúng ta nhìn sang bên tay trái của chúng ta là hệ thống khách sạn bên đây nè. Dọc ở đây rất là nhiều khách sạn luôn, nhưng mà bây giờ không có khách nên là họ tập trung sửa chữa này, đơn giản thôi. Mùa này là cái mùa không có khách, quá trời khách sạn luôn. Nên nếu mà khu vực nào mà thuê đất để làm khách sạn thì tiêu rồi, tại vì giá cho thuê đất thì bất động sản tăng nha. Còn nhà nào mà mua rồi mà bằng tiền của mình thì khỏe đỡ, còn mà vay mua thì thời điểm trước mình đã đâu có lãi suất ưu đãi đâu. Bây giờ phải kiếm cái nguồn tiền đáo hạn thì may ra mới có được cái lãi suất ok. Nói riêng một cái kênh TMS kia nha, nó bằng 3-50 khách sạn mini nhỏ, thì cái hệ thống sale bên đó thì họ chỉ là năng động, giá cả thì cực kỳ cạnh tranh. Nếu mà ở những cái căn hộ đó 45 mét vuông, thời điểm bây giờ từ 600 đến 2 triệu đấy, mà chúng ta có thể ở được là 3 đến 4 người. Cái thời điểm USDC chưa bị đình chỉ cũng tương tự như TMS này, họ có thể 8 người ở chung, nó tầm ở 1 triệu, rất là lời so với việc chúng ta ở những cái khách sạn mini thì chỉ giới hạn từ 2 đến 3 người thôi, không cho nhiều. Đấy, nó là những cái khách sạn mà bên ngoài 2-3 sao cạnh tranh với lại căn hộ như vậy là rất là khó về cái độ tài chính này, giá cả này. Thứ hai về cái khả năng sale, đấy, khả năng sale của cái người làm việc. Tại vì có đơn vị cho thuê trong cái tòa nhà này là họ là những người tự sale bất động sản hay là những người cho thuê, thì họ sử dụng mạnh về công nghệ marketing rất là tốt về các cái việc đăng tin rồi chạy quảng cáo, họ thu hút họ quét cái lượt khách trước từ xa. Tại vì cái người đi du lịch hiện tại thì ngoài tour ra thì nếu mà du lịch tự túc thì họ thường phải tìm những cái khách sạn trước để khi mà họ đến thì họ thoải mái hơn, chứ không phải xách cuốc xe máy đi tìm từng cái khách sạn, từng cái nhà trọ nữa. Đấy, nên là ai mạnh về marketing thì người đó lại chiến thắng rồi. Hiện tại thì những cái khách sạn mà rẻ rẻ thì như cái tòa nhà tiền lẻ chúng ta thì vẫn cho thuê vận hành tốt. Tuy nhiên theo thống kê thì những cái khách sạn mà càng xa xỉ thì càng ít khách nha, tại vì khách chi tiêu nhiều đấy thì nó lại không có lượng khách mấy. Đợt như Friday này gì tôi làm trong đó thì không có khách luôn, tăng giờ nhưng mà lương không tăng, điều đó cũng làm ảnh hưởng đến người lao động rất là nhiều. Đó, như hiện tại thì cái sắp tới đây những cái khách sạn mới họ mở ra nữa này, thì không biết rằng là cái tiềm năng du lịch ở Quy Nhơn mình nó có thể lấp đầy hết toàn bộ các cái hệ thống căn hộ ở đây không. Tại vì phân khúc này thì nó thuộc phân khúc hạng sang, không phải phân khúc bình dân dễ chịu, nên người vào họ sẽ ở. Nên là rất là hy vọng vào cuối năm Tết thì khách du lịch đến Quy Nhơn đông hơn, nhiều hơn, để các khách sạn họ bớt phải gồng lỗ hơn nha. Và cũng hy vọng rằng là cái việc phát triển du lịch của Quy Nhơn nó sẽ bài bản hơn, để cái ngành kinh doanh khách sạn không chỉ vì là năm nay sẽ ổn định mà nhiều năm sau sẽ phát triển và đẩy mạnh hơn nữa. Không chỉ riêng nhiều Quy Nhơn, hiện tại Phú Quốc, Nha Trang luôn luôn gặp các cái vấn đề về gồng chi phí trong thời điểm này. Ok, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau nha.